Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình xin giới thiệu cho các bạn một câu trả lời mẫu cho một câu hỏi chủ đề Speaking Part 3 liên quan tới phần History nhé. Vậy thì câu hỏi mẫu của chúng ta sẽ là gì? Nó sẽ là What can educators do to make learners more interested in history? Vậy thì đây là một câu hỏi liên quan tới cái opinion, liên quan tới cái quan điểm cá nhân của chúng ta. Thế thì chúng ta sẽ có thể áp dụng cái chiến thuật như là mình xây dựng cái cấu trúc trả lời ấy. Cái sườn trả lời như là trong writing part 2, chúng ta sẽ bắt đầu với một main point, một cái điểm chính của chúng ta, sau đấy chúng ta thể đi tới example hoặc explanation, hoặc là cả example lẫn explanation, đúng không? Vậy thì bây giờ bạn hãy cùng nghe câu trả lời mẫu mà mình đã chuẩn bị và để xem là những cái điểm cấu trúc main point các thứ của chúng mình sắp xếp như thế nào nhé. Vậy thì what can educators do to make learners more interested in history? Bắt đầu nào. From what I've seen, to garner interest among teenagers, there needs to be more innovation in presenting history as a storytelling medium. One of my go-to channels on YouTube is Tasting History with Max Miller, in which Max incorporates the preparation and cooking of dishes throughout history with the relevant historical background information. Max's channel is a massive hit, and it has accumulated millions of subscribers so far. What I'm essentially saying is that if educators can combine history with topics that teenagers find intriguing, surely it can pique their interest in further exploring events that have happened in the past. Các bạn hoàn toàn có thể pause video lại, xem lại những cái phần luận điểm của mình, xem lại những vocabulary và grammar liên quan. Và nếu các bạn thích video này, hãy tặng mình một like và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo nhé.